chỉ là nhân viên thôi. Em gửi lời chúc thân thương đến chị trả lương cho em, là chúc chị tuổi mới phát tài phát lộc, tiền vô như nước, cả đời sống trong ánh sáng của mười phương chư Phật. Hạnh nhật mến thì chúc mến được nhiều sức khỏe, luôn luôn trẻ đẹp, livestream càng ngày càng nhiều khách nha. Cảm ơn cô Vân nha. Em là heo, em chúc mừng sinh nhật chị mến. Với thân phận là mẹ thì cô có gửi lời chúc gì đến chị mến không? Từ sắp tới sinh nhật chị mến này nè, cô có nói gì chị mến không? Âm cũng lời hợp không biết, âm cũng lời hợp không biết. Chúc chị luôn xinh đẹp, like thật là nhiều đơn. Chúc gia đình nhỏ chị lúc nào cũng vui vẻ và hạnh phúc. Cha cũng xin chúc chị mến luôn vui vẻ, xinh tươi và xinh đẹp giống như vậy hoài hoài luôn, gia đình hạnh phúc. Cảm ơn mọi người nha. Sắp tới sinh nhật chị mến này, chị có nói gì nói chị mến? Có nói. Chị mến tuổi mới nhiều thành công, bán nhiều đơn để tôi qua lấy. Mãi yêu keo lắm nha. Chúc mừng sinh nhật chị mến. Nói đi. Tự nhiên nói đi. Bữa là sao làm sao? Chị nói đi. Chúc mừng sinh nhật chị mến. Chúc mừng sinh nhật chị mến. Rồi. Trẻ. Tuổi mới rực rỡ. Chúc mừng sinh nhật chị mến đi. Chúc mừng sinh nhật mến. Chúc mến tuổi mới sao? Chúc mến lại chìm nhiều đó. Chúc mến sức khỏe. Sức khỏe. Giao giao. Happy birthday chị mến. Chúc chị mến tuổi mới vui vẻ, sức khỏe dồi dào, thành công trong công việc. Happy birthday chị mến. Lại chìm được nhiều đó. Chị mến nha. Chúc chị mến sinh nhật vui vẻ. Tuổi mới thì chúc chị mến làm nhiều tiền hơn năm nay nữa nha. Ok. Chúc mừng sinh nhật chị mến. Happy birthday. Chị mến hay không chúc mến chung của chị, nói em chị là quên đó. Chúc mến nhiều sức khỏe, quay mắn đắt, nhiều sức khỏe, gia đình hạnh phúc, sinh nhật vui vẻ, lai chim nhiều đơn. Happy birthday. Happy birthday. Thôi chị, chúc chị mến sinh nhật vui vẻ nha. Nhiều điều tốt đẹp đến với chị mẹ.